chỉ buông có được cùng vì thế lúc yo dân chúa ya chỉ buông cắp là đời cũ xuống thiên giờ thua chờ tiền lo yo nhỏ kê chỉ mua nụ cô yo mua có tròn vì ở lúc chế tư nó xí lo yo nhỏ li nó mua có ta ti chỉ bố luôn phía thua chế cho kê luôn xóa tiền vì cụ chúa tiền đã lo lu có sau nâng đua đá chúa mua ư sư chỉ bù lăng tử lo chúa trẻ thao chỉ mua nụ cu nhúa mua có tròn vì tình cha tứ lo mu shi sang mùa ý nắng nhỏ mùa tu kỳ sao yo thơ chờ bia lo lu có sự vì cụ cho tiền đã lo lu có sau nắng đua đá chúa mua ư sư chỉ bù lăng tử lo chúa trẻ thao chỉ mua nụ cu nhúa mua có tròn vì tình cha tứ lo mu shi sang mùa ý nắng nhỏ mùa tu kỳ sao yo thơ chờ bia lo lu có sự sao yo thơ chờ bia lo lu có sự
chỉ bu có được cu vì thế lu yo yang chua ya chỉ bu cắp là đào cu xuống thia giờ thua chờ tiền lo yo nhỏ kê chỉ mua nụ cu yo mua có tròn vì ở lúc chế tư nó xí lo yo nhỏ li nó mua có ta ti chỉ bu luôn kia thua chế cho kê lu xóa tiền vì cụ chúa tiền đã lo lu có sau nâng đua đá chúa mua ư sư chỉ bù lăng tử lo chúa trẻ thao chỉ mua nụ cu nhúa mua có tròn vì tình cha tứ lo mu shi sang mùa ý nắng nhỏ mùa tu kỳ sao yo thơ chờ bia lo lu có sư vì cụ cho tiền đã lo lu có sau nắng đua đá chúa mua ư sư chỉ bu lăng tử lo chúa trẻ thao chỉ mua nụ cu nhúa mua có tròn vì tình cha tứ lo mu shi sang mùa ý nắng nhỏ mùa tu kỳ sao yo thơ chờ bia lo lu có sư sao yo thơ chờ bia lo lu có sư